Xin chào mừng quý vị các bạn đã trở lại với kênh DUCVU-Cuộc sống Mỹ tại DMV. Thì hôm nay mình đang thử quay cái máy quay mới quý vị, máy quay mới là một cái máy mà mình mua ngày hôm qua, mình đã giới thiệu với mọi người. Thì mình thử cái video này xem nó có tốt hay không, rồi mình sẽ cho mọi người xem. Thì hôm nay mình sẽ quay cho mọi người xem cái cảnh mà người ta install một cái máy giặt, một cái máy giặt ở bên Mỹ như thế nào. Thì cái máy giặt mà mình mua ở chợ lô, và bây giờ thì người ta sẽ đến người ta install cái đó vô. Này, trước khi install người ta phải lấy cái máy cũ ra, rồi người ta lấy cái máy cũ ra và mình cũng phải trả tiền cho họ 20 đồng để đem cái máy cũ đi. Máy cũ thì nó bị hư, cũ quá rồi. Từ cái người chủ trước người ta xài, người ta để lại, và mình xài cũng 5-7 năm cho nó hư. Và bây giờ thì mình cũng tháo bung ra, mình cũng biết nó bị hư cái gì. Ok, bây giờ thì mình sẽ quay cho mọi người xem cái máy cũ ở cái chỗ mà phòng giặt. Rồi chút xíu nữa người ta tới thì mình sẽ quay cho mọi người xem. Ok, let's go nha. Hello các bạn, đây là cái phòng giặt nha các bạn. Đây là máy nước nóng nước lạnh nè. Mình quay cho mọi người xem cái máy nước nóng nước lạnh ở bên Mỹ làm sao ha. Đây là cái hệ thống máy, vừa là máy hít vừa là máy lạnh nha các bạn. Đây là hệ thống nó nè. Ok, còn đây là cái máy, cái khu vực giặt của mình nè các bạn. Đây là cái khu vực giặt này. Hôm nay cho mọi người xem ở phía trong luôn ha. Mình đang thử quay cái máy này coi nó có đẹp không nè. Thì đây là cái máy của mình nè các bạn. Cái hiệu này nó khá cũ rồi. Fire Dire gì đó mình không biết. Freeze Dire, cái hiệu này rất là bền nha các bạn. Rất là bền. Thực ra là mình biết là nó hư cái máy quỷ gì chỗ này nè. Tại vì cái điều chỉnh này là cái điều chỉnh mà vừa timer vừa giờ gì đó. Và nó hư cái này, mình tháo. Nó có ở sau nó có 4 con ốc các bạn, 4 con ốc, tháo 4 con ốc ra, rồi dỡ cái miếng ở đằng sau này ra, dỡ cái miếng ở đằng sau ra, rồi dỡ cái miếng đằng sau ra, rồi mình kiểm tra. Nhưng mà thực ra mình không biết điện, mình không có đồ đo. Đây nó có một cái ổ để điều khiển cái này, ổ điều khiển cái này, hai cái ổ điều khiển. Trong này nó có một cái bảng để hướng dẫn là cái cách sửa như thế nào. Thực ra thì mình không biết sửa như thế nào nữa. Mình không phải là thợ điện. Thì đây là cái máy đời cũ, nó có cái cục này nè bạn. Bây giờ mình mua cái máy nó có hiệu Wishbone này nè bạn, hiệu Wishbone. Cái này thì là cái máy sấy, mình cũng mới vừa mua thôi các bạn. Mua gần đây cũng năm rồi, hơn năm rồi. Còn cái này hồi xưa nó đồng bộ hoặc là nó hư, thì cái cũ, cái máy giặt nó, cái máy sấy nó hư, rồi giờ cái máy giặt nó hư. Rồi chút xíu nữa mà mọi người tới thì mình sẽ quay cho mọi người xem nha. Ok. How are you? No, empty. No. Okay. Can you open it up? Oh, okay. We don't use this for the new one? No. It's come with new hose. Oh, yeah. Oh, it's dirty here. Okay, let me see. We can move this outside for... Giờ người ta phải mù cái này ra. Ok các bạn, máy đã được gắn xong rồi các bạn. Lý do là nếu mình muốn quay cho mọi người xem nhiều hơn cái cách họ intro, nhưng mà tại vì
không có cho cái mình quay, mình nói là quay thì nó kêu ok, mình tắt cái video đi thì nó kêu ok. Đây là cái menu này các bạn, menu cái mã của cái máy, đây là cái mã của cái máy này. Tại vì mình muốn mua cái máy này các bạn để nó chung với cái máy của mình này, hôm trước mình mới mua cái máy này cũng mới mua luôn ha. Thì cái này là mới mua thì nó cũng nhìn vô nó đồng bộ, nó đẹp ha, quý vị thấy không? Đó, đồng bộ. Một cái nữa là mình mua cái máy này mình phải tốn tiền mua mấy cái sợi dây này nè các bạn. Thì mới đầu á, mình định là dùng lại cái sợi dây cũ, nhưng mà cái hay nhất của cái người này, của cái bên Mỹ á, là họ không muốn dùng cái dây này. Họ nói là về tao sẽ install cái dây mới, còn cái dây cũ tao không biết là nó có bảo đảm hay không. Thì đó là cái cách làm của người Mỹ, không phải là thế không, mà họ muốn dùng cái dịch vụ của họ nó tốt thì như vậy các bạn. Thì đây, ok rồi, mình install xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ nãy họ cũng đã test rồi các bạn, họ cũng đã test ok rồi. Thì ok, thì bây giờ thì mình xin chào cả nhà. Thì mình đã giới thiệu xong với quý vị và các bạn cái hai cái máy ha. Thì đây là ở trong cái phòng giặt của nhà mình ở bên này. Bây giờ hôm nay là mình đưa mọi người xuống dưới luôn rồi đó. Thì thường cái kênh Đức Vũ Cuộc Sống Mỹ thì mình sẽ chia sẻ tất cả những cái liên quan đến cuộc sống ở Mỹ. Thì ví dụ như là install máy giặt, mua máy giặt như thế nào, để chia sẻ với mọi người. Ví dụ các bạn nào không biết thì cái cách vận chuyển, họ chở một cái xe tải rất là lớn các bạn. Họ chở một cái xe tải rất là to, trong đó thì họ có 2 người và họ khiêng lên khiêng xuống. Mình phải ở cái này là ở basement của mình nha các vị, ở basement của mình, cho nên là họ khiêng lên khiêng xuống rất là chuyên nghiệp. Họ có cái dây họ luồn xuống và 2 người khiêng, thật sự khá là chuyên nghiệp. Thì ok, bây giờ Đức Vũ xin kết thúc cái video này ở đây. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn ủng hộ cho kênh của Đức Vũ Cuộc Sống Mỹ tại DMV, cũng như là kênh Đức Vũ Vlog, và kênh của cái team của mình như là anh Khánh Cuộc Sống Mỹ, Tammy USA Cuộc Sống Mỹ Mai Vũ, Washington Kim Minh Nắng Bình Minh, Cecilia và JC Kiên. Và mong quý vị các bạn sẽ luôn đồng hành ủng hộ. Một lần nữa thì Đức Vũ cũng xin thay mặt cho team cảm ơn tất cả những người đã luôn ủng hộ cho kênh của Đức Vũ, của team, và đặc biệt là những người đã luôn đứng sau âm thầm ủng hộ và giúp đỡ cho kênh, những người anh, những người thầy đã luôn âm thầm ủng hộ cho Đức Vũ, anh Khánh Cuộc Sống Mỹ, cũng như là tất cả các cái người làm YouTube. Ok, bye bye, cảm ơn quý vị các bạn rất nhiều. Hẹn gặp quý vị các bạn trong các video tiếp theo nha. Bye bye.